Singapore, viên ngọc hiện đại giữa lòng châu Á, không chỉ là một trong những quốc gia phát triển hiện đại trong khu vực mà còn là biểu tượng của sự thành công và sự đổi mới. Có thể bạn chưa biết, diện tích đất liền của Singapore bao gồm 64 hòn đảo ngoài khơi bao quanh đảo chính. Tuy có diện tích khiêm tốn nhất Đông Nam Á, nhưng đảo quốc Sư Tử lại có một vị thế rất vững chắc trên thế giới và tốc độ tăng trưởng vô cùng vượt trội. Nơi đây hội tụ nhiều công trình kiến trúc nổi tiếng với những tòa nhà cao chọc trời, cảnh quan tuyệt đẹp hay những địa điểm du lịch giàu nét văn hóa đặc trưng đa sắc tộc. Với sự phát triển hiện đại như vậy, Singapore đã giật những danh hiệu đứng nhất vô cùng thú vị trên thế giới. Hôm nay, hãy cùng kênh Nhất Thế Giới khám phá những cái nhất của đảo quốc Sư Tử xinh đẹp này nhé! Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé! 1. Merlion, biểu tượng vật lai thú vị nhất thế giới. Nằm trong những lý do khiến các du khách ghé thăm Singapore là biểu tượng đầu sư tử và thân mình hình cá Merlion. Đây là địa điểm check-in quen thuộc của mỗi du khách khi ghé thăm đảo quốc toàn màu xanh này. Merlion là một biểu tượng thể hiện sự kết hợp giữa lịch sử và các nền văn hóa đã ảnh hưởng đến Singapore. Du khách có thể ngắm tác phẩm điêu khắc huyền thoại này tại công viên Merlion. Bức tượng ngư sư có chiều cao 8,6 m, nặng 70 tấn và miệng có thể phun nước. Nó được tạo ra từ năm 1964 và được nghệ nhân điêu khắc Liêm Năng Sen tạc nên. Công trình đã được Thủ tướng lúc bấy giờ là ông Lý Quang Diệu khánh thành vào ngày 15 tháng 9 năm 1972 tại cửa sông Singapore để chào mừng tất cả du khách đến Singapore. Ý nghĩa của hình tượng sư tử biển Merlion. Từ khóa Merlion được tạo ra bởi từ Mer, có nghĩa là biển cả, và từ Lion có nghĩa là sư tử. Sẽ không quá khó để hiểu ý nghĩa của hình tượng Merlion nếu bạn tìm đọc đôi chút về lịch sử của quốc gia này. Singapore được thành lập bởi một hoàng tử Malaysia. Lần đầu tiên bước chân đến hòn đảo với mục đích kiến tạo một khu dân cư mới, hoàng tử đã nhìn thấy một con sư tử. Để bày tỏ lòng sự tôn kính với khởi đầu đó, vị hoàng tử đã đặt tên cho hòn đảo này là Singapura. Bắt nguồn từ tiếng Phạn, Singa có nghĩa là sư tử và Bura có nghĩa là thành phố thị trấn. Thân cá trong hình tượng Merlion tượng trưng cho điểm xuất phát của Singapore là một làng chài ven biển, cũng là lời nhắc nhở cho người dân về nguồn gốc của mình, cổ vũ họ đối mặt với khó khăn và thái độ lạc quan trong cuộc sống. Hơn thế nữa, đầu sư tử tượng trưng cho sức mạnh và lòng dũng cảm, thể hiện cho đam mê và khát khao vươn lên. Sự xuất hiện của Merlion đồng thời cũng đánh dấu một bước ngoặt quan trọng trong lịch sử chính trị của Singapore, phản ánh giai đoạn Singapore vượt qua cái bóng là thuộc địa của Vương quốc Anh và giành độc lập. Và hiện nay, Merlion không chỉ đơn giản là một biểu tượng, mà còn được coi là linh vật của quốc gia phồn thịnh nhất Đông Nam Á này. Singapore có cảng sầm uất nhất thế giới. Cảng Singapore tiếp tục giữ vị trí trung tâm hàng hải số 1 thế giới năm thứ 8 liên tiếp trên bảng xếp hạng. Nằm ở eo biển Singapore, cảng Singapore từng là cảng nhộn nhịp nhất thế giới trước khi bị soán ngôi bởi cảng Thượng Hải vào năm 2010. Với diện tích 725,1 km2, có 60 bến cảng nằm gần eo biển Malacca là lợi thế địa lý quan trọng nhất của Singapore. Cảng Singapore là cảng lớn thứ hai thế giới, tiếp nhận 130.000 tàu cập bến mỗi năm. Cảng Singapore hiện cung cấp kết nối tới hơn 600 cảng tại 123 quốc gia trên 6 lục địa. Cảng kết nối châu Á, châu Âu và châu Mỹ, được trang bị hơn 200 cầu cảng và có vị trí chiến lược khi là nằm ngay xích đạo, không bị giông bão hay thời tiết xấu đe dọa. Bến cảng hầu như hoạt động suốt năm, thuận lợi cho xếp dỡ hàng hóa. Ngoài ra, đây là cảng trung chuyển bận rộn nhất thế giới, xử lý khoảng 20% tổng số container vận chuyển của thế giới và 50% nguồn cung cấp dầu thô hàng năm trên toàn cầu đều đi qua cảng Singapore. Chính phủ Singapore đã đóng một vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy sự phát triển của đất nước với vị thế là một trung tâm vận tải biển quốc tế. Dưới sự hỗ trợ và lãnh đạo của Cơ quan Hàng hải và Cảng Singapore (MBA), quốc đảo này đã tiếp tục phát triển ngành hàng hải của mình với những tiến bộ công nghệ về nhiên liệu vận chuyển trong tương lai, đổi mới, cải tiến an toàn, nuôi dưỡng tài năng trẻ và chuyển đổi trong lực lượng lao động hàng hải. 3. Thác nước trong nhà cao nhất thế giới.
Thác nước Rainwater được khai trương vào ngày 17 tháng 4 năm 2019, là một thác nước cao lớn tại khu Gyeongsangi và khu vực này đã được công nhận là thác nước trong nhà cao nhất thế giới với chiều cao 40 m và bao xung quanh là một khu rừng dạng bậc thang 4 tầng. Nước được sử dụng ở đây hoàn toàn là nước mưa tự nhiên, có khoảng 500.000 lít nước mưa sẽ được bơm từ dưới ngầm tích trữ lên trên mái, sau đó lại cho rơi tự do xuống từ độ cao 40 m. Dưới sàn còn có các tường chắn nước văng ra sàn được làm bằng đá tảng nên rất vững chắc. Thác nước chảy từ trần kính xuống tận tầng hầm, đi qua tổng cộng 7 tầng của tòa nhà với một vòi phun khúc xạ ánh sáng mặt trời để tạo ra cầu vồng. Đây cũng là một trong những điểm được du khách quốc tế check-in nhiều nhất khi đến với Singapore và sân bay Gyeongsangi. 4. Vườn bách thảo và vườn lan nhiệt đới lớn nhất thế giới. Botanic Garden là một biểu tượng vô giá của thiên nhiên và văn hóa tại đảo quốc Singapore. Được thành lập vào năm 1859, đây là di sản thế giới đầu tiên của Singapore và được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 2015. Nằm cách trung tâm thành phố Singapore khoảng hơn 20 km. Với diện tích lên đến 74 ha, Botanic Garden hiện đang là vườn bách thảo lớn nhất thế giới. Khu vườn mở cửa từ 5 giờ sáng đến 12 giờ đêm tất cả các ngày trong tuần. Không những thế, nơi đây còn miễn phí vé vào cửa cho du khách. Chính vì vậy mỗi ngày luôn có hàng vạn người đến khám phá vườn bách thảo Botanic Garden. Thời điểm tuyệt vời nhất để đến đây là vào buổi sáng sớm. Khi thời tiết mát mẻ, không khí trong lành cũng là thời điểm các loài hoa tại đây nở đẹp nhất. Nơi này không chỉ có đa dạng các giống loài thực vật cho bạn nghiên cứu và ngắm nhìn mà còn được xem là trung tâm khoa học, nghiên cứu và bảo tồn thực vật quan trọng, đóng góp vào sự đa dạng sinh học của hành tinh. Singapore Botanic Garden cho đến nay vẫn giữ gìn được mô hình vườn thực vật nhiệt đới thời thuộc địa Anh. Nhờ những công trình lịch sử, đóng góp khoa học cũng như sự bảo tồn kỹ càng đối với rừng mưa nhiệt đới, nơi này đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới. National Orchid Garden tại đang là nơi trưng bày hoa lan nhiệt đới lớn nhất trên thế giới. Với những con số khủng về chủng loại, hơn 60.000 cây lan được nhân giống từ 1.000 loài lan ban đầu và 2.000 giống lai khác nhau. Ngoài các loại hoa thông thường, khu vườn cũng có khu vực riêng dành cho những loài lan quý hiếm đang có nguy cơ tuyệt chủng. Bằng công nghệ chăm sóc tiên tiến và bảo quản riêng, nơi này đang cố gắng bảo tồn và khôi phục các giống hoa lan này. Khu vườn lan này có thiết kế độc nhất vô nhị. Người chủ vườn đã sắp xếp các loài lan theo những màu sắc khác nhau phù hợp với từng nhóm mùa trong năm. Ví dụ, mùa xuân, hoa lan kem và hoa lan vàng sẽ đặt cạnh nhau. Còn mùa thu chính là hoa lan tím yêu kiều và hoa lan trắng chính là đại diện cho khung cảnh của mùa đông. 5. Nhà kính lớn nhất thế giới. Nằm trong Garden by the Bay, khu nhà kính Flower Dome tái hiện khí hậu khô mát của vùng Địa Trung Hải, phía Tây Nam Phi và miền Bắc Australia, với hơn 32.000 loài thực vật thuộc 160 chủng loại, họ và giống cây trồng khác nhau. Flower Dome là khu nhà kính tuyệt vời lớn nhất thế giới, được liệt kê trong sách kỷ lục thế giới Guinness năm 2015. Đây cũng là nhà kính vô cực lớn nhất hành tinh. Công trình này là niềm tự hào của đất nước Singapore về sự sáng tạo. Tại đây bạn sẽ được chiêm ngưỡng đủ loại hoa với 7 khu vườn mà mỗi vườn là các loài thực vật khác nhau. Công trình này có mái vòm cao 38 m và nhiệt độ bên trong từ 23 đến 25 độ C và thấp dần hơn khi đêm xuống. Flower Dome nằm trong khu nhà kính có diện tích khá lớn được thiết kế bởi kiến trúc sư E.R. Wilkinson. Việc xây dựng nhà kính như vậy giúp khách tham quan có thể chiêm ngưỡng được một cách toàn vẹn nhất, chân thực nhất và không gian rộng lớn giúp bạn thỏa thích ngắm nghía. Tới đây, mùa hè nóng bức của khí hậu Singapore dường như hoàn toàn bị đẩy lùi. Chính vì thế, nhiều người lựa chọn đây là nơi đến trong hành trình thư giãn ngày hè của mình với gia đình hay bạn bè. Người yêu như đi tản bộ hưởng thụ không khí mát mẻ, trong lành và mùi cây cỏ thiên nhiên. Điểm nổi bật của Flower Dome là những bông hoa rực rỡ trong các màn trình diễn đầy màu sắc của Flower Field, qua đó thể hiện các mùa, lễ hội ở chủ đề khác nhau. Không chỉ vậy, nếu tới Flower Dome vào mùa xuân, bạn sẽ thấy không khí trong đây cực rộn ràng như Tết. Bởi những thỏi vàng to oành, những tràng pháo, các bức nền đỏ chữ vàng được trang trí khắp nơi với lời chúc ý nghĩa một năm tài lộc, thuận buồm xuôi gió. Đúng như tên gọi của nó, khi bước vào khu vực này,
lữ khách sẽ dễ dàng bị choáng ngợp bởi muôn vàn loài cây, loài hoa đua nhau khoe sắc. Cả không gian rực rỡ và sôi động lôi cuốn ánh nhìn. Chắc chắn bạn sẽ tiêu tốn hàng giờ liền để chụp ảnh check-in ở khu vườn Flower Dome này đó. 6. Thủy cung nước ngọt lớn nhất thế giới. Được xây dựng trên diện tích 12 hecta, chính thức mở cửa đón khách vào năm 2013. River Safari hay mới được đổi tên mới là River Wonders là khu công viên sinh thái đồ sộ sở hữu vô vàn loài thủy sinh từ 8 hệ sinh thái lớn nhất hành tinh, bao gồm cả sông Cửu Long, sông Amazon, sông Hằng và sông Mississippi. Đây cũng là công viên sông nước hoang dã đầu tiên tại châu Á. River Wonders Singapore thuộc quyền quản lý của Tổ chức Bảo tồn Động vật Hoang dã Singapore, WRS, một tổ chức sở hữu nhiều khu du lịch bảo tồn hoang dã như Sở thú Singapore, Công viên Hoang dã Night Safari và Vườn chim Jurong. Theo thống kê gần nhất, River Wonders là ngôi nhà chung của 150 loài cây, hơn 300 loài động vật, trong đó có 42 loài được ghi danh trong sách đỏ. Tại River Wonders có hẳn một bể chứa khổng lồ thể tích 2.000 mét khối nước với kích thước chiều dài 22 mét và chiều rộng 4 mét. Đến với River Wonders, khách du lịch sẽ được nạp thêm kiến thức về thủy sinh và thêm yêu thiên nhiên sông nước. Bạn sẽ được bơi thuyền trên sông và gặp những loài động vật thủy sinh, cá khổng lồ như rái cá, kỳ nhông và loài cá trê sông Mekong cực kỳ quý hiếm. Sau đó dạo qua phòng trưng bày nước ngọt và bước vào triển lãm để tìm hiểu về đời sống hoang dã độc đáo ở môi trường sông nước. Nơi đây đã trở thành điểm dừng chân must go khi tới tham quan quốc đảo của nhiều du khách, đặc biệt là gia đình có trẻ nhỏ và những ai muốn tìm hiểu về động vật thì River Wonders Singapore quả thật là một nơi khá lý tưởng để đến thăm. Thủy cung sẽ được mở cửa từ 9 giờ sáng đến 6 giờ tối hàng ngày. Để vào tham quan thủy cung, bạn sẽ phải trả 28 đô la Mỹ dành cho vé người lớn, 23 đô la Mỹ cho vé trẻ em 3 đến 12 tuổi và 17,5 đô la Mỹ cho người cao tuổi trên 60. Bảy. Hộ chiếu quyền lực nhất thế giới. Singapore có hộ chiếu mạnh nhất thế giới tính đến năm 2023, cung cấp cho công dân của mình quyền miễn thị thực đến 193 quốc gia, thay thế vị trí Nhật Bản và dẫn trước một số quốc gia như Tây Ban Nha, Đức, Hàn Quốc, Phần Lan hoặc Đan Mạch. Mọi chuyện không phải lúc nào cũng như vậy và Singapore đã cải thiện tình hình của mình một cách chậm rãi, tăng 1 hoặc 2 bậc mỗi năm từ vị trí thứ 11 vào năm 2010. Sức mạnh của hộ chiếu của nước này là nhờ vào mối quan hệ ngoại giao tuyệt vời với hầu hết các quốc gia trong khu vực trên thế giới và đặc biệt là ở châu Á. Singapore là thỏi nam châm thu hút dòng tiền đầu tư đổ vào gần đây do các biến động địa chính trị trên thế giới. Tuy nhiên, việc được cấp hộ chiếu Singapore không phải dễ dàng. Quốc gia 5,6 triệu dân này đã cấp quyền công dân cho khoảng 23.100 người nước ngoài năm ngoái. Tuy nhiên, giới chức Singapore hồi đầu năm nay bãi bỏ chính sách cấp quốc tịch dựa trên tài sản ròng của các cá nhân. Người Singapore được miễn thị thực vào Myanmar, Trung Quốc và Mông Cổ mà các hộ chiếu châu Âu khác không có quyền tiếp cận, cũng như Cuba và một số quốc gia ở châu Phi bị cấm sử dụng hầu hết các hộ chiếu như Djibouti hoặc Angola. 8. Nơi kinh doanh tốt nhất thế giới. Singapore đã giữ vững vị trí là môi trường kinh doanh hàng đầu thế giới trong 16 năm liên tiếp và sẽ vẫn là nơi hoạt động tốt nhất trong 5 năm tới. Xếp sau Singapore là Đan Mạch và Mỹ, lần lượt chiếm vị trí thứ 2 và thứ 3 trong bảng xếp hạng hàng năm của đơn vị tình báo kinh tế EIU. Theo bà Brian T. Roy, giám đốc dự báo quốc gia của EIU kiêm nhà phân tích khu vực châu Âu, Singapore sẽ vẫn là địa điểm có vị trí địa lý tốt nhất trên thế giới để kinh doanh như đã từng trong 16 năm qua. Bà Roy cho rằng yếu tố thúc đẩy quốc gia Đông Nam Á này trở thành điểm đến kinh doanh hàng đầu là nhờ sự ổn định chính trị và sự quan tâm của chính phủ trong việc giúp đỡ các công ty tư nhân nâng cấp công nghệ. EIU cân nhắc một loạt các hạng mục để đánh giá xem một lãnh thổ đã được quản lý như thế nào trong 5 năm trước đó và nó sẽ hoạt động như thế nào trong 5 năm tiếp theo. Nghiên cứu cho thấy Singapore đạt điểm tuyệt đối trong các lĩnh vực chính sách đối với đầu tư nước ngoài, kiểm soát ngoại thương và trao đổi. Đây cũng là quốc gia đạt điểm cao nhất về mức độ sẵn sàng về công nghệ, một dấu hiệu cho thấy chính sách của chính phủ nhằm phát triển cơ sở hạ tầng công nghệ và hệ sinh thái khởi nghiệp. Chính phủ cũng đi tiên phong trong việc triển khai các giải pháp công nghệ cao trong các dịch vụ công. Điểm số của Singapore về thuế vẫn ổn định, nhưng EIU lưu ý rằng những thay đổi lớn sắp diễn ra.
Chúng bao gồm thuế gián tiếp cao hơn và tăng thuế đối với người có thu nhập cao và người tiêu dùng hàng xa xỉ trong vài năm tới, trong khi việc bắt đầu tăng thuế carbon đáng kể vào cuối thập kỷ này cũng sẽ có tác động. 9. Thành phố đắt đỏ nhất thế giới. Singapore đã được cơ quan thu thập thông tin Economist AEU xếp hạng là thành phố có chi phí sinh hoạt đắt đỏ nhất trong 5 năm qua. Năm 2023, thành phố sư tử này đồng hạng với thành phố Zurich của Thụy Sĩ. Đây là lần thứ 9 trong 11 năm qua Singapore đã trụ vững trong nhiều năm về mức chi phí sinh hoạt đắt đỏ nhất thế giới do mức giá cao ở nhiều hạng mục. Thứ nhất, chi phí sở hữu một chiếc ô tô rất cao. Thành phố này sở hữu mức giá vận chuyển cao nhất thế giới do sự kiểm soát nghiêm ngặt của chính phủ về số lượng ô tô được phép hoạt động. Sau đó, có một thực tế là Singapore có rất ít tài nguyên thiên nhiên và phải nhập khẩu hầu như toàn bộ thực phẩm, đặc biệt là thực phẩm tươi sống và do đó có giá cao hơn. Dân số quốc nội và người nước ngoài tăng trong khi diện tích nhỏ. Có những hạn chế về không gian và thuộc sở hữu của chính phủ được cho là các lý do hàng đầu khiến giá thuê nhà, chi phí sinh hoạt tại đây luôn ở mức cao. Không chỉ vậy, chi phí để sở hữu, sử dụng ô tô tại Singapore cũng thuộc diện cao nhất thế giới. Và rượu cũng bị đánh thuế nặng nên việc đi chơi cũng trở nên khá đắt đỏ. 10. Khu nghỉ dưỡng đẳng cấp và xa xỉ nhất thế giới. Trong các khách sạn cao cấp ở Singapore thì Marina Bay Sands là biểu tượng của sự xa hoa và đẳng cấp trong ngành công nghiệp du lịch với quy mô lớn và kiến trúc độc đáo. Kể từ khi mở cửa vào năm 2010, đây là khách sạn được đăng lên Instagram nhiều nhất trên thế giới. Marina Bay Sands là khu tổ hợp giải trí, nghỉ dưỡng bao gồm khách sạn, nhà hàng, bể bơi, casino, bảo tàng triển lãm, quảng trường sự kiện ngoài trời, trung tâm hội nghị và các trung tâm giải trí khác. Nằm ở vị trí đắc địa ngay bên bờ vịnh Marina, khu nghỉ dưỡng được xây dựng với diện tích gần 16 hecta với tổng chi phí đầu tư lên đến hơn 5,5 tỷ đô la Mỹ. Nơi đây được đánh giá là một trong những khu nghỉ dưỡng sang chảnh và đắt đỏ nhất thế giới. Với dịch vụ chất lượng đẳng cấp 5 sao tiêu chuẩn quốc tế, khu nghỉ dưỡng luôn kín lịch đặt phòng và đón rất nhiều lượt khách tham quan, sử dụng dịch vụ. Mặc dù có 2.500 phòng nhưng nó vẫn hoạt động ổn định với tỷ lệ lấp đầy 95 đến 99%. Đó là một thành tích khá ấn tượng. Để đáp ứng nhu cầu chưa được đáp ứng, khách sạn đang mở rộng để bao gồm tòa tháp toàn phòng thứ tư với 1.000 phòng sẽ được kết nối ngầm với 3 tòa tháp hiện có. Tuy mức giá ở đây rất cao, với các loại phòng như phòng President có giá hàng trăm triệu đồng mỗi đêm và các dịch vụ khác cũng không kém phần đắt đỏ. Mặc dù vậy, Marina Bay Sands vẫn thu hút rất nhiều du khách đến nghỉ dưỡng mỗi năm, trở thành điểm đến nổi tiếng không thể bỏ qua khi đến Singapore. 11. Tỷ lệ triệu phú cao nhất thế giới. Hoa Kỳ có thể có nhiều triệu phú nhất, nhưng Singapore lại có tỷ lệ này cao nhất. Cứ 6 hộ gia đình thì có một hộ có tài sản trên 1 triệu đô la Mỹ. Với lối sống đặc biệt, môi trường công nghệ cao và cây xanh tươi tốt, Singapore hơn bao giờ hết là cửa ngõ dẫn đến sự sang trọng ở châu Á. Louis Vuitton vừa khai trương ý tưởng cửa hàng thực tế hoàn toàn mới, dành riêng cho 1% số người giàu có nhất bị thu hút bởi địa điểm mua sắm hạng nhất này. Singapore đã được xếp hạng là thành phố giàu có thứ tư trên thế giới và hiện đã vượt qua London về số lượng triệu phú cư trú, đứng sau New York và San Francisco, Mỹ và Tokyo, Nhật Bản. Theo nghiên cứu mới nhất của Henley và Partners, Thụy Sĩ thu nhỏ của châu Á đã tăng 2 bậc kể từ năm 2023 của bảng xếp hạng các thành phố giàu có nhất thế giới. Điều này là do sự tăng trưởng theo cấp số nhân về số lượng triệu phú ở Singapore trong 10 năm qua. Chỉ riêng năm 2023, 3.400 cá nhân có giá trị ròng cao đã định cư ở đây. Singapore được nhiều người coi là thành phố thân thiện với doanh nghiệp nhất trên toàn cầu. Hiện là nơi sinh sống của 244.800 triệu phú thường trú hoặc cá nhân có tài sản có thể đầu tư từ 1 triệu đô la Mỹ, 1,35 triệu đô la Singapore trở lên, 336 centi triệu phú có tài sản có thể đầu tư của Hoa Kỳ 100 triệu đô la Mỹ trở lên và 30 tỷ phú có tài sản đầu tư từ 1 tỷ đô la Mỹ trở lên. Điều này diễn ra sau mức tăng ấn tượng 64% về số lượng triệu phú trong 10 năm qua từ 2013 đến 2023, trong đó Singapore dự kiến sẽ sớm soán ngôi Tokyo để trở thành thành phố giàu có nhất châu Á. Tại sao có nhiều triệu phú ở Singapore? Hay tại sao người giàu di cư đến Singapore? Câu hỏi này không dễ trả lời nhưng tôi tin rằng chính phủ có nhiều thông tin hơn. Vì vậy, sau đây là của riêng mình.
Từ trước đến nay, Singapore là một quốc gia có đất đai cực kỳ hạn chế và rất ít tài nguyên thiên nhiên để dựa vào. Một trong những lý do chính khiến nó trở nên thành công và giàu có là nhờ những hành động có chủ ý nhằm thúc đẩy nền kinh tế, từ đó tạo ra sự thịnh vượng cho người dân sống trong đó. Các yếu tố thu hút hàng đầu thu hút các cá nhân siêu giàu di cư đến Singapore là: Singapore có tiềm năng thu hút các công ty đa quốc gia MNC và những người giàu có từ khắp nơi trên thế giới với nhiều ưu đãi thân thiện với doanh nghiệp, có thuế suất thấp, có môi trường chính trị ổn định, cơ sở hạ tầng hiện đại, môi trường kinh doanh thuận lợi, hệ thống pháp lý mạnh mẽ, không có thiên tai, mức sống cao hơn và một hệ thống chăm sóc sức khỏe tiên tiến. Singapore cũng là ưu tiên hàng đầu của một số cá nhân siêu giàu ở các khu vực khác ở châu Á vì họ cung cấp cơ sở hạ tầng đáng tin cậy để bảo toàn tài sản. Hơn nữa, Singapore là lựa chọn ưa thích của các doanh nhân kỹ thuật số và văn phòng gia đình nhờ khả năng tiếp cận dễ dàng với các cố vấn tài chính đẳng cấp thế giới. Điều này đã dẫn đến nhiều việc làm và sự giàu có hơn cho người dân và sự thịnh vượng trong nước. Ngoài ra, vị trí địa lý chiến lược của Singapore đóng vai trò là cửa ngõ vào các thành phố ở châu Á, Thái Bình Dương khiến nơi đây càng trở thành điểm đến hấp dẫn hơn đối với nhiều người. Điều này cũng dẫn đến sự tập trung của cải và dân số siêu giàu ngày càng tăng ở Singapore. Do đó, ngày càng có nhiều người muốn khám phá những cơ hội phong phú hiện có ở quốc đảo này. 12. Lương của Thủ tướng Singapore cao nhất thế giới trong các nhà lãnh đạo. Với mức lương hơn 1,6 triệu USD năm, ông Lý Hiển Long có thu nhập cao nhất trong số các nhà lãnh đạo trên thế giới, danh sách do 24/7 Wall Street công bố năm 2019. Theo USA Today, người đứng đầu chính phủ Singapore hiện tại có thu nhập nhiều gấp 20 lần GDP bình quân đầu người của nước này và nhiều gấp 12 lần mức lương của Tổng thống Nga Vladimir Putin. Với mức lương cao như vậy mang lại lợi ích gì cho người dân Singapore? Họ biết chắc một điều rằng không ai có thể đút lót lãnh đạo của họ. Mức lương cao như vậy có thể được lý giải một phần vì chi phí cuộc sống ở Singapore thuộc top cao nhất thế giới và là quốc gia ít xảy ra tình trạng tham nhũng nhất. Top những thành phố xanh nhất thế giới. Singapore được tạo thành từ một hòn đảo lớn và 63 hòn đảo nhỏ. Những hòn đảo nhỏ này hầu hết không có người ở xung quanh. Singapore sạch sẽ vì có những chính sách nghiêm ngặt được áp dụng để đảm bảo thành phố vẫn như vậy. Dưới đây là một số cách Singapore giữ đường phố sạch sẽ. Ở Singapore do diện tích đất mặt ít, trong khi mật độ dân số cao nên khi xây dựng những tòa nhà cao tầng đòi hỏi phải tăng diện tích cây xanh. Gần một nửa diện tích đất liền của Singapore, khoảng 700 km2, được phủ xanh. Ngoài vô số công viên và khu vườn, còn có những nhóm thực vật chưa được khám phá nằm ở những nơi khác thường nhất. Xả rác ở Singapore là hành vi phạm tội có thể bị phạt tiền nặng hoặc thậm chí bị phạt tù. Bạn không được phép xả rác bất kỳ loại bao bì hoặc hộp đựng thực phẩm nào và họ cũng cấm nhai kẹo cao su. Khạc nhổ nơi công cộng có thể bị phạt nặng. Hút thuốc bị cấm trên tất cả các xe buýt, xe lửa và taxi công cộng. Thành phố cũng đã đầu tư rất nhiều vào lực lượng lao động dọn dẹp và vệ sinh tuần tra thành phố 24/7. Sự sạch sẽ của thành phố là nguồn gốc của niềm tự hào dân tộc và họ khuyến khích mọi người đóng vai trò tích cực trong việc duy trì nó. Bằng việc thiết kế các tuyến phố cây xanh, chung cư xanh, hành lang xanh, thậm chí cả các chân cầu cũng được phủ những dây leo xanh mướt. Chính vì vậy mà Singapore đã trở thành quốc gia có độ che phủ cây xanh thuộc hàng cao so với thế giới. Top những đất nước an toàn nhất thế giới. Singapore luôn nằm trong top những quốc gia được yêu thích trong lòng khách du lịch. Đất nước tạo nên ấn tượng đặc biệt không chỉ bởi sự xinh đẹp, môi trường sống trong sạch mà nơi đây cũng được đánh giá là một trong những điểm đến an toàn nhất trên thế giới theo tổ chức Intelligence Unit của Economist. Bên cạnh đó, Singapore đứng đầu danh sách về chỉ số nhận thức an toàn năm 2022, đồng thời đứng trong top 10 quốc gia hòa bình nhất theo chỉ số hòa bình toàn cầu năm 2022. Không những thế, quốc đảo này còn có chỉ số xếp hạng an toàn cá nhân thuộc hàng cao nhất thế giới. An ninh của Singapore vô cùng an toàn và luôn luôn được đảm bảo bởi sự theo dõi nghiêm ngặt và các chế tài, hình phạt vô cùng nghiêm khắc và có tính răn đe rất cao. Quốc đảo Sư Tử được cả thế giới biết đến là điểm đến an toàn cho du khách. Đất nước này có tỷ lệ tội phạm thấp và tỷ lệ giết người thấp so với các quốc gia khác. Tại Singapore, cảnh sát sẽ mặc trang phục dân sự, thường phục thay vì cảnh phục. Vì vậy, người dân Singapore luôn luôn tự giác chấp hành nghiêm túc các luật lệ và quy định.
Hầu hết du khách khi đến nơi đây đều cảm thấy yên tâm về tình hình an ninh ở Singapore. Họ có thể thoải mái mua sắm mà không phải lo sợ trộm cắp. Ngoài ra, Singapore cũng là một trong những đất nước đi đầu trong việc đưa vào sử dụng các thiết bị công nghệ cao hỗ trợ các lực lượng cảnh sát, công an hoàn thành tốt nhiệm vụ. Camera an ninh nhiều vô kể và pháp luật được thực thi vô cùng nghiêm minh. Singapore là quốc gia có tỷ lệ tội phạm gần như thấp nhất thế giới. 15. Top những sân bay tốt nhất thế giới. Khi bạn nghĩ đến từ sân bay, điều gì hiện lên trong đầu bạn? Xếp hàng dài, cửa hàng đắt tiền và du khách căng thẳng. Sân bay quốc tế Changi, Singapore luôn được bầu chọn là một trong những sân bay tốt nhất thế giới tại tất cả các cuộc bình chọn, thăm dò và đặc biệt là kết quả khảo sát của World Airport Awards do Skytrax công bố. Kể từ năm 2012 cho đến nay, sân bay Changi đã giành được hơn 600 giải thưởng, bao gồm 11 lần là sân bay tốt nhất thế giới, nhân viên sân bay tốt nhất châu Á và sân bay tốt nhất thế giới trong giải thưởng do khách du lịch bình chọn của TripAdvisor. Tại sao? Bởi vì thiết kế tuyệt đẹp, mức độ thoải mái và tiện nghi sẵn có cho công chúng. Ở đây không có thời gian để nhàm chán, với khu vui chơi dành cho trẻ em, rạp chiếu phim và máy chơi game đều có sẵn miễn phí. Ngoài ra còn có khu nuôi sinh vật rừng mưa nhiệt đới, vườn hoa súng và thác nước khổng lồ dành cho những ai đang tìm kiếm trải nghiệm thư giãn hơn. Sân bay Changi được ví như một khu nghỉ dưỡng cao cấp với những đường đi dạo ngoài trời có cảnh quan thiên nhiên tuyệt đẹp, hồ bơi, rạp chiếu phim, các quán ăn đa dạng sự lựa chọn, trung tâm làm đẹp, spa bấm huyệt, khu vui chơi trẻ em, ghế massage, ghế ngủ được bố trí khắp mọi nơi, giường ngủ, phòng thay đồ cho trẻ em, nhà vệ sinh cực kỳ sạch sẽ. Và với máy nhập cảnh tự động có sẵn cho nhiều hộ chiếu, không chỉ cư dân, và kiểm tra an ninh tại cổng. Thay vì tình trạng hỗn loạn an ninh như hầu hết các sân bay khác thì việc nhập cảnh tại đây cũng rất hiệu quả. Thậm chí đã có rất nhiều du khách tiết lộ rằng họ mong được hoãn chuyến bay lâu hơn và nhiều hơn khi ở Changi để tận hưởng các dịch vụ tuyệt vời ở sân bay này. Bạn thậm chí có thể tổ chức đám cưới tại sân bay Changi. Với spa, vườn bướm và đường trượt khổng lồ mà công chúng có thể tiếp cận, đây sẽ là một buổi lễ đáng nhớ. Do đó, mình có thể nói Changi thật tuyệt vời. 16. Hệ thống tàu điện ngầm hiện đại hàng đầu thế giới. Tại Singapore, đất nước có giá cả khá đắt đỏ, để sở hữu một chiếc xe ô tô là chuyện không phải dễ dàng. Chính vì vậy, Singapore đã cho xây dựng một hệ thống tàu điện ngầm được đánh giá là hiệu quả, sạch sẽ nhất và sâu nhất thế giới. Du khách và người dân nơi đây có thể sử dụng hệ thống tàu điện ngầm đi đến bất kỳ nơi đâu. Và khi du lịch tại Singapore, tàu điện ngầm là một phương tiện giao thông tiện lợi, mang nhiều trải nghiệm thú vị cũng như sẽ tiết kiệm được một khoản kha khá cho bạn đấy. Mặc dù mới đưa vào hoạt động năm 1987, hệ thống giao thông vận tải nhanh Singapore, Singapore MRT, là mạng lưới tàu điện ngầm lâu đời và đông đúc nhất Đông Nam Á. Do thời điểm xây dựng giá đất cao nên Singapore MRT trở thành hệ thống tàu điện ngầm đắt nhất thế giới với chi phí xây dựng lên tới 111,5 tỷ đô la Mỹ vào năm 2021 với chiều dài hơn 225 km, kết nối 134 trạm với nhau. Ngoại trừ ga Busan, các ga khác trong hệ thống tàu điện ngầm MRT đều hoặc là ga nổi hoặc hoàn toàn là ga ngầm dưới lòng đất. Hầu hết nhà ga nằm ngầm dưới đất đều được thiết kế đủ sâu và chắc chắn, làm hầm trú ẩn công cộng trước các cuộc không kích bằng bom. MRT nổi tiếng vì sạch sẽ và hiệu quả. Để duy trì điều đó, việc hút thuốc, uống rượu và ăn uống đều bị cấm tại các nhà ga và trên tàu, bao gồm cả sầu riêng, loại trái cây yêu thích của nhiều người dân địa phương. Hệ thống tàu điện ngầm ở Singapore được biết đến là một trong những giải pháp giao thông hiệu quả nhất trên thế giới, đặc biệt với môi trường sạch sẽ và hiệu suất vận hành ấn tượng. Khi đến Singapore, bạn không thể bỏ qua trải nghiệm đi tàu điện ngầm, vì đây là phương tiện di chuyển nhanh chóng và an toàn nhất đưa bạn đến mọi nơi trên đất nước này. Dưới lòng đất, tàu điện ngầm cung cấp không gian sạch sẽ và tiện nghi, giúp bạn có trải nghiệm di chuyển thú vị và thoải mái. – 17. Nhà vệ sinh sạch sẽ hàng đầu thế giới. Bạn đã từng nghĩ đến việc ăn trong nhà vệ sinh công cộng chưa? Dù có vẻ không mấy hấp dẫn, nhưng phải thừa nhận rằng mô tả như vậy mới đủ để diễn tả sự sạch sẽ đến khó tin của những nhà vệ sinh công cộng ở Singapore. Hệ thống hiện đại bên trong nhà vệ sinh với các thiết bị tự động, hệ thống lọc không khí tiên tiến và âm thanh êm dịu, cùng với sự chăm sóc cẩn thận của nhân viên làm vệ sinh, tất cả tạo nên một ấn tượng đặc biệt khi bước vào một nhà vệ sinh công cộng tại đất nước tươi đẹp này.
Từ năm 1996, Thủ tướng Gow Chok Tong lúc bấy giờ đã tuyên bố tình trạng nhà vệ sinh công cộng của đất nước là thước đo văn hóa của người dân. Năm 2001, nhằm khuyến khích mọi người giữ gìn nhà vệ sinh công cộng sạch sẽ, Singapore đã phát động chương trình xếp hạng sao cho nhà vệ sinh công cộng tương tự như xếp hạng sao khách sạn. Từ đó, Singapore đã đề xuất lấy ngày 19 tháng 11 là World Toilet Day. Ý tưởng này được 122 quốc gia ủng hộ và Hiệp hội Nhà vệ sinh Thế giới được thành lập vào ngày này năm 2001. Hiệp hội Nhà vệ sinh Thế giới ra đời nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng vệ sinh trên thế giới bằng cách cung cấp nhà vệ sinh sạch sẽ, an toàn cho mọi người. Hàng năm, Singapore tổ chức trao giải thưởng cho người quét dọn nhà vệ sinh xuất sắc nhất. Đích thân Thủ tướng sẽ trao giải thưởng. Hiện nay, nhân viên quét dọn nhà vệ sinh hưởng lương mỗi tháng khoảng 700 đô la Singapore, gần 9 triệu đồng Việt Nam. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.